Gagatom Auto Center. Gagatom làm xe bằng cả trái tim. Và mọi người ơi, hôm nay em sẽ giới thiệu đến mọi người một em của nhà Mercedes. Đó là em C300 AMG. Và với em này, phiên bản này được sản xuất vào năm 2016 với tổng thể thiết kế mà màu đỏ. Đây mọi người, C300 làm sao cho thật ngầu. Theo em, C300 AMG lên lưới tản nhiệt 2019 cứ phải gọi là dính thính. Oh my god! Wow! Body trước ốp mạ rôm, phong cách thể thao, cụm camera 360. C300 AMG cũng có, đi đường hẹp không khó. Cụm đèn Intelligent Light System, đi đêm cứ lầm là ban ngày, không nhầm với hãng xe nào được. C300 AMG trang bị động cơ 2.0, lên thẳng lọc gió Cayenne 4 triệu. Đây là phuộc hơi, đây là núm xoay để nâng hạ phuộc hơi 70 triệu. Mâm AMG 18 inch kết hợp phanh hiệu suất áp bức mọi con đường với các lỗ thoáng khí cho hiệu quả phanh tối ưu nhất của nhất và của nhất. Rơm bóng, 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 rơm mờ. Nice. Đèn hậu nhìn từ xa là đã biết nhà mẹ. Giống như người ta có câu thương em nhìn từ xa cũng biết địa chỉ nhà em. phanh thể thao, hốc gió, lộn thanh thể thao, hốc gió thể thao, khuếch tán gió thể thao và ống xả kép cũng thể thao. Mọi người ơi, cái bô này á đã được độ rồi, 90 triệu. Bây giờ thì em Nhi sẽ đi chôn chìa khóa vào bên trong, nổ máy cho mọi người nghe thử cái tiếng bô là như thế nào nha. Đây mọi người, chìa khóa đây là cái điều khiển từ xa của bô của hãng Rex, thiết kế y chang điều khiển của chiếc Mac luôn, rất là đẹp. Ồ, mọi người ơi, lỡ bữa sau không có ai mở cho em rồi sao? Yeah, boy. Để từ từ tìm coi có chỗ nào mở thử không nha. À, ở đây có một cái gạt nè mọi người, để em gạt thử coi nó là cái gì nha. Wow, có chỗ thoát. Mấy mốt nha mọi người, ngồi trên C300 này á, buồn ngủ quá ngủ luôn, không ai sợ ai bỏ đó. Đây, gạt một gạt thôi, đạp chân ra đây là chui ra được luôn nha, thoát hiểm. Và bây giờ em thử nha, hình như trên này cũng có một cái nè. Wow, ngủ dài hơn được luôn. Cái này mà nhà mình á mà có đi đánh golf đó mọi người, ví dụ như muốn ngồi ở đằng sau có 2 người ngồi nữa thì vẫn có thể để 2 ghế lên và một cái cây golf của mình á để dài từ ghế này sang đây được luôn, quá tiện nghi. Thôi bây giờ thì em ngủ tiếp nha mọi người, còn thời gian mà. Đóng lại với anh. Rồi, cốt mà không chống kẹt là có món mới rồi mọi người. Ghê quá, phải đi xuống thôi, sợ quá. Mọi người ơi, bây giờ á, em nghĩ lại mấy lúc mà lễ Valentine hay là lễ này lễ kia đồ á, tối về lướt mạng xã hội thấy mấy chị đăng hình với người yêu tung ten trên xe với người yêu, rớt nước mắt luôn á. Bây giờ đã có C300 AMG rồi, thiết kế thân ghế ôm lấy như người yêu luôn. Mấy chị ơi, em nhớ ra rồi, bình thường á ở nhà có người yêu á chắc gì nó nhớ mình đâu, ghế nhớ mình 3 vị trí luôn. Điều chỉnh đa hướng, ở nhà mà chỉnh người yêu thử đi,
Không được đâu. Labometer, vặn sơ sơ luôn, nghe cũng thích nữa. Táp lô bọc da, đẹp quá ha. Cửa gió điều hòa, không phải mẹt nào cũng có. 7 chèo. Vô lăng Decus, thiết kế thể thao với 2 loại chuyển số trên vô lăng. Màn hình trung tâm 8,4 inch, xinh lung linh, chưa hết đâu nha. Kết nối Apple CarPlay, Android Auto, AUX và Bluetooth. Hệ thống điều khiển trung tâm giống E-Class hay S-Class. Mọi người thấy sao? E-Class hay S-Class? Với Mercedes-Benz, Class nào cũng có. Em thiết nghĩ tại sao hồi nãy em không ngủ ở đây. Êm quá trời em luôn, hồi nãy ngủ đây là ngon rồi. Tiếc quá. Ủa, ở đây cũng có điều hòa nè. Trời ơi, ngủ đây là hết bài. Điều hòa 2 vùng độc lập luôn. Mà sao cái này lại giống cái trên quá nhờ. Trung bộ mà 7 triệu. Tom Auto Center, Gaga Tom làm xe bằng cả trái tim. Và mọi người ơi, nếu mà mọi người yêu thích em xe này hoặc muốn tìm hiểu về thông tin thì hãy liên hệ với số hotline bên dưới hoặc đến địa chỉ 529 Nguyễn Oanh, phường 17, quận Gò Vấp để đội ngũ kỹ thuật viên bên em có thể tư vấn tận tình cho quý anh chị nhé. Và chúc mọi người có một ngày thật là vui vẻ. Mọi người nhớ like và subscribe giúp em Nhi nha. Bye bye.